mưa đá rồi. Mưa đá luôn. Mưa đá kìa. Viên đá này, viên đá kìa. Đá rất là to và hạt ngô luôn. Mưa đá kìa. Đá rất là to. Mưa đá cực kỳ đẹp luôn. Mưa đá này. Mưa đá chắn xó đường luôn. Đá trắng xóa đường. Lâu lắm thì ở Tây Nguyên mới mưa đá các bạn ạ. Đây. Đá to cả này. Coi như hạt ngô luôn. Đây. Rất là to. Mưa đá to lắm. Hãy subscribe.